9CIRCLE is also very happy to announce that starting May 2025, we are also going to be an official supplier for Honda dealerships in Vietnam. Today we are also going to provide training to the Honda Service Center on how to use 9CIRCLE equipment, because this month, May 2025, they will start using our equipment for the standard maintenance procedure. Kèm theo máy luôn và để tuần hoàn đẹp. Một cái em như này nữa. Trong xe châu Âu thì nó sẽ dùng sẽ trang bị như thế này. Mà làm sao khi mình lắp thì nó sẽ kết hợp với dây đeo này. Nó ngoài là nước để làm gì một để đi giải quyết các vấn đề. So this is Honda new original. There, the oil is hot, the wire is down. Nước và nước thì không thể hòa tan được ra nước, cộng với nước tan hơn là bảo lấy water and this oil you can also use it in brake, power steering, transmission, fuel tank, no problem. một cái chất. They will start using 9CIRCLE equipment and chemicals for their standard maintenance procedure, meaning every time a car comes to the Honda dealership to change oil, they will use 9CIRCLE products to perform the engine oil service. They will do the engine flush using 9CIRCLE CT9 engine flush machine or chemicals as a standard procedure for their maintenance.